này Giang Ma kìa các bạn ơi, đi quá trời đi rồi các bạn ơi. Tí này nó khùng nãy là quên ở qua đây Thấy lại cam phá gì chứ gì. qua luôn anh, qua luôn anh ơi. Còn cục này nữa nè các bạn. Đây cắt gỗ đúng rồi, đó thấy chưa, mình phải xuống lại. Trời ghê không? Đây chiếc 70 Cura cho chúng ta đây. Mấy cái anh này sao anh nhúc nhích lia lịa cho người ta. Em phản kèo Út ơi. Tính giặt lung là không trúng mà hôm nay giặt lung trúng hết trơn. Dòng các lại dòng thân lại các bạn.
Rồi các bạn ơi, cái máy kéo bị lầy luôn rồi các bạn ơi. Hết là tắt nguồn thôi vậy. Ghê vậy. Cái đó còn 2 cục nó hết nữa. Rồi bị lầy luôn rồi, dính lầy luôn rồi. Giờ các anh em ăn bỏ lúa xuống bờ mẫu nha các bạn, cho mấy cắt kéo nữa là tự lên anh em không biết. Kéo lầy các bạn, 123 giùm lên ơi. Đó, lên quá nhẹ nhàng, quá mạnh luôn các bạn ơi. Tài này dữ quá, dê khủng nữa. Chứ dân ma đang chạy bên kia kìa các bạn. Đó. Đợi chồng mẹ. Đó, chiếc 70 Cuta ở dân ma đang chạy bên đây nè các bạn. Đây chiếc 70 Thái nữa nè. Rồi bỏ lúa xong bây giờ tiếp tục các bạn. Giống gì mà chạy nặng máy quá các bạn ơi. Cái hộp số này nó hơi bị hú rồi nha các bạn, để hết cần nó gáy các bạn nghe không.